Vào một trường tư thục, tôi tìm thấy một thứ trong nhà vệ sinh, ghi chú màu vàng. Tên tôi là San, từ nhỏ thành tích không tốt. May mắn thay, gia đình tôi khá giả. Thân chào các bạn, xem video hay thì hãy cho kênh một like, một đăng ký và một cốc trà sữa nhé. Yêu. Sau khi tốt nghiệp trung học, bố mẹ tôi gửi tôi đến một trường trung học tư thục. Bài phát biểu khai giảng. Bởi vì hiệu trưởng không tiện, chỉ đơn giản là phát một cái video được ghi trước. Đoạn video có vẻ như được ghi lại vào ban đêm. Kết thúc video, hiệu trưởng mỉm cười với chúng tôi. Nhưng chỉ có tôi cảm thấy nụ cười đó rất thấm người. Tôi được chỉ định vào lớp 6. Vừa đến lớp học, tôi thấy lớp này yên tĩnh một cách đáng ngạc nhiên, lạ thật. Vừa mới khai giảng lớp không phải rất náo nhiệt sao? Có lẽ là môi trường như vậy quá lạnh người, tôi không thể ở lại. Tôi chạy vào nhà vệ sinh, trang trí nhà vệ sinh rất cũ. Không biết có phải là ảo giác của tôi không? Tôi đang ở trong góc, nhìn thấy một chút chất lỏng màu đỏ sẫm. Nhưng tôi vẫn cố nén cảm giác buồn nôn. Tôi đi vệ sinh thường ngồi xổm ở vị trí cuối cùng. Vừa đóng cửa lại, tôi tìm thấy một ghi chú trong nhà vệ sinh. Tôi không kìm được sự tò mò nên đã mở ra. Nếu bạn có thể thấy những gì trên tờ giấy này, điều đó có nghĩa là bạn chưa bị nhiễm bệnh. Bạn phải nhớ các quy tắc sau. Những quy tắc này tôi đã tổng kết rất lâu rồi. 1. Trường này chỉ có thể chọn ở lại qua đêm. Đừng bao giờ chọn đi học. Nếu bạn đã chọn học hàng ngày, phải trong ngày hôm nay đến văn phòng quản lý giảng dạy sửa đổi, nếu không mạng sống của bạn sẽ không được đảm bảo. 2. Vui lòng làm theo lịch học. Đừng tin vào thời gian trên đồng hồ, đó là giả. 3. Sau khi tự học buổi tối, hãy nhanh chóng trở về ký túc xá. 4. Nếu giáo viên tự học buổi tối đến lớp, làm ơn đừng phiền giáo viên, quay về ký túc xá ngay, đến ký túc xá trước 9 giờ. 5. Tốt nhất một người một ký túc xá, nếu họ chỉ định cho bạn. 4 người một ký túc xá, bạn có thể đi tìm cố vấn quản lý, đừng tìm giáo viên sẽ không đồng ý. 6. Mỗi phòng ngủ tập thể, tất cả đều có một phòng tắm đơn. Nếu phòng của bạn không có, vui lòng kịp thời đi tìm cố vấn quản lý đổi ký túc xá. 7. Sườn heo on trong nhà ăn nhất định không được ăn. 8. Vui lòng tránh xa văn phòng hiệu trưởng, ở đó có nguy hiểm. Nếu bạn đến văn phòng hiệu trưởng, vui lòng đến ký túc xá trước 8:50. Sau khi vào ký túc xá, vui lòng giữ ánh sáng cho đến 5 giờ ngày hôm sau. Đảm bảo toàn thân trong ánh sáng. Nếu đèn phòng ngủ tắt, vui lòng tìm đèn dự phòng trước khi đèn tắt. 9. Phải về ký túc xá trước 9 giờ. Đừng mở cửa sau 10 giờ tối, dù hắn là ai. 10. Nửa đêm nếu có người đến kiểm tra giường, nhất định đừng trả lời hắn ta, cũng đừng phát ra âm thanh. Nếu thời gian gõ cửa sau hơn 10 phút, mời vào nhà vệ sinh ngay. Và đừng nhìn lên trong phòng tắm cho đến 10 phút sau khi tiếng gõ cửa biến mất. Ra khỏi nhà vệ sinh, ngủ tiếp đi, đừng ngủ trong nhà vệ sinh. 11. Hãy chắc chắn đóng cửa sổ trước khi đi ngủ. Rèm cửa cũng phải kéo lại. Nửa đêm nếu muốn thức dậy, nói nhất định phải bật đèn trước khi mở mắt. 12. Đồng phục học sinh của trường có màu xanh. Nếu nhìn thấy học sinh mặc đồng phục màu đỏ, nhất định phải giả vờ không nhìn thấy. Đừng bỏ qua nó, đi qua nó. 13. Vào ký túc xá nhất định phải đi cầu thang bên trái. Ra khỏi ký túc xá cũng phải đi bên trái, đừng đi cầu thang bên phải. 14. Có bất kỳ nguy hiểm nào bạn có thể đến gặp giáo viên của bạn, họ sẽ giúp bạn giải quyết. 15. Đại ca ở cổng trường là người tốt. Nếu bạn tìm thấy gì, nhất định phải nói với anh ta. 16. Buổi tối ở trường có người muốn kiểm tra giường, hãy hợp tác với họ để kiểm tra giường. 17. Sườn bò kho của trường đặc biệt ngon, nhất định phải ăn. 18. Bất kỳ nguy hiểm nào xảy ra, phải đến văn phòng hiệu trưởng. 19. Nếu đèn trong ký túc xá nhấp nháy, hãy đi cầu thang bên phải để tìm quản lý. Quản lý sẽ sửa đèn. 20. Đừng đi nơi nào tối tăm, nó thích những nơi tối tăm. 21. Đừng đi vệ sinh từ 0 đến 5 giờ. 22. Trước khi tìm ra cách thoát khỏi đây, giả vờ giống như các bạn học khác. Đừng để người ấy chú ý đến bạn. Đừng gây ồn ào trong giờ học toán. 23. Nếu giáo viên rút thăm bạn trả lời, cũng đừng trả lời hắn. Đừng nói gì hết, coi như không nghe thấy là được rồi. 24. Chủ nhiệm lớp bảo bạn làm gì cũng phải làm, chỉ trong phạm 6 học tập. 23. Nếu bạn vô tình xáo phạm, vui lòng chạy về ký túc xá ngay sau giờ học toán. Khóa cửa phòng ngủ lại, đóng kính lại, kéo rèm cửa lại, khóa cửa sổ phòng vệ sinh đơn trong ký túc xá và khóa phòng vệ sinh đơn từ bên ngoài. Và bật đèn cả ngày và ở trong ký túc xá 24 giờ. Nếu buổi tối gì quản lý tắt đèn, bật đèn đi lên đi. Hãy chắc chắn rằng bạn đang ở trong ánh sáng. 26. Đừng tin ai khác ngoài bạn. 27. Không được đến văn phòng giáo viên tiếng Anh. 28. Các bạn học khác chỉ bị nhiễm bệnh thôi, sẽ không làm hại bạn, nhưng hành xác của họ sẽ được cơ giới hóa và giáo viên bảo họ làm gì thì làm.
29. Đừng để Lý Thu Vu đến văn phòng tiếng Anh. Nếu có thể, hãy tìm thuốc giải và cho hắn uống. Hắn biết tất cả. Hãy nhớ rằng, hắn ta có thể đã thay đổi các quy tắc và hắn ta sẽ bắt chước bất cứ ai. Vì vậy, đừng tin tất cả các quy tắc trên. Nội dung đến đây thì đột ngột kết thúc. Nhìn thấy nội dung trên tôi rùng mình. Nói cách khác, ở đây có hắn ta. Vừa đến cửa nhà vệ sinh, tôi nhìn thấy một người mặc đồ đỏ và một nữ sinh tóc dài đứng trước cửa nhà vệ sinh. Chặn hoàn toàn cửa nhà vệ sinh. Tôi cố nhớ lại những gì trên tờ giấy đó. Tôi nhớ đã phải mặc kệ hắn ta, nhưng tôi lại sợ nó đã bị hắn ta sửa đổi rồi. Tôi giả vờ không nhìn thấy cô ta, trực tiếp xuyên qua người hắn. Sau khi đi qua nó, tôi chạy thẳng trở lại lớp học. Tôi không dám nhìn lại. Sau đó hắn không đi theo. Điều đó có nghĩa là quy tắc 12 là đúng. Đến lớp học, tôi thấy cô giáo trên sân khấu cứ nhìn chằm chằm vào tôi. Tôi lập tức bị run rẩy. Tôi nhớ ra rồi, tôi sẽ giả vờ giống họ. Vì vậy, tôi cũng lật sách một cách máy móc như họ. Sau một thời gian, giáo viên không nhìn chằm chằm vào tôi nữa. Vì vậy, có thể chứng minh rằng 22 quy tắc cũng đúng. Quá khứ có tự học. Tiếp theo là lớp của giáo viên toán. Tôi nhớ lại quy tắc 23. Mặc dù nói không biết là đúng hay sai, nhưng tôi luôn cảm thấy nó đúng. Chuông trường vang lên rồi, các bạn, giờ học đã đến rồi. Mời quay lại chỗ ngồi để bắt đầu bài học. Vào học rồi. Một phụ nữ trung niên khoảng 40 tuổi bước vào. Không biết có phải là ảo giác không? Trong một giây, tôi thấy cô ta không có chân. Toàn thân hắn là một người đến đây. Tôi đã bị sốc. Tôi càng tin rằng điều 23 là đúng. Sau đó cô ấy bắt đầu vào học. Đột nhiên cô ấy chỉ vào tôi và ra hiệu cho tôi trả lời câu hỏi. Tôi không trả lời gì cả, hắn cũng không động đậy. Hắn thấy tôi không động đậy, hắn đành phải bỏ cuộc, trở lại bục giảng. Hắn bắt đầu tiếp tục giảng bài, cũng không làm gì tôi. Cuối cùng chủ nhiệm lớp vào, gửi cho mỗi chúng tôi một lịch trình. Bữa sáng 5, 10 đến 5, 30 phiên đầu tiên 5, 40 đến 6, 20. Tập thể dục buổi sáng 6, 30 đến 6, 50. Chạy bộ 7 giờ đến 7, 20 nghỉ giải lao 7, 30 đến 8 giờ tiết thứ 2. 8, 10 đến 8, 50 tiết thứ 3. 8, 50 đến 9, 30 tiết 49, 40 đến 10, 20 bữa trưa. 10, 30 đến 12 giờ trưa nghỉ trưa 12, 10 đến 13 giờ tiết thứ 5. 13, 10 đến 13, 50 tiết 6. 14 giờ đến 14, 40 tiết 7. 14, 50 đến 15, 30 tiết 8. 15, 40 đến 16, 20 lớp thể dục cố định 16, 30 đến 17, 50 bữa tối. 17, 50 đến 19 giờ, buổi tối tự học từ 19 giờ đến 20, 4010 giờ đúng giờ tắt đèn. Trên đây là nội dung của lịch trình. Sau khi xem xong, chủ nhiệm lớp đặc biệt nhấn mạnh nhất định phải theo lịch trình. Trong trường không cho phép học sinh mang theo đồng hồ, không được phép mang theo điện thoại di động. Tôi nhìn đồng hồ treo trên tường. Thời gian hiển thị ở trên là 14, 44. Nhưng tôi đã lén đeo một chiếc đồng hồ. Tôi nhìn đồng hồ lúc 14, 49. Quả nhiên đồng hồ không đúng. Xem ra cái đồng hồ đó là để lừa gạt. Vậy thì bạn có thể chắc chắn rằng cái thứ hai là chính xác. Vì vậy, lịch học là chính xác. Nếu tôi không mang theo đồng hồ, nếu tôi có bất kỳ cuộc khủng hoảng nào trong tương lai, chắc chắn phải chơi. Có vẻ như vậy, thời gian của đồng hồ sẽ lâu hơn bình thường, chậm 5 phút. Lúc này chuông lớp đột nhiên vang lên. Tôi vội vàng nhìn đồng hồ đeo tay. Lúc 14, 50, giáo viên trong lớp đột nhiên nói muốn tìm kiếm. Hóa ra là lớp 2 có một học sinh trộm điện thoại di động. Tôi giả vờ bình tĩnh, nhưng trong lòng tôi đã loạn rồi. Mặc dù tôi không mang theo điện thoại di động, nhưng tôi cũng mang theo đồng hồ. Trong trường hợp khẩn cấp, có một người đàn ông gõ cửa. Giáo viên bị thu hút bởi tiếng gõ cửa. Trong khoảnh khắc này, tôi trực tiếp cầm đồng hồ lên ném qua cửa sổ, ném ra ngoài cửa sổ. Người gõ cửa là một cô gái, đặc điểm khuôn mặt trông rất bình tĩnh và ổn định, chỉ là sắc mặt hơi trắng, có vẻ như không bị nhiễm bệnh. Sao lại không học như những người khác? Thay vào đó lại đến lớp học của chúng tôi. Nhưng tôi nghi ngờ, tại sao cô ta có thể chạy ra ngoài mà lại vừa có thể cứu tôi? Sau giờ học, tôi muốn đi tìm cô gái đó. Không ngờ vừa ra khỏi cửa phòng học, tôi đã tìm thấy cô gái đó đang đứng cạnh cửa. Tôi vừa định hỏi anh ấy tại sao cô ấy lại giúp tôi. Không ngờ cô ấy là đời trước. Bạn cũng không bị nhiễm bệnh phải không? Tôi không trả lời. Tôi luôn có cảm giác cảnh giác với người lạ. Mặc dù cô ấy đã cứu tôi, hơn nữa trên ghi chú hình như có một cái còn viết không thể tin ai. Cho nên tôi cảnh giác hơn. Tôi là Lâm Tệ, lớp 1 và năm 2. Bố tôi là cảnh sát. Trước đây cô ấy đã phát hiện ra những người ra khỏi trường này đều có chút không bình thường, khác với trước kia. Cho nên muốn tôi vào đây điều tra. Tôi rất cảnh giác. Tôi phát hiện hiệu trưởng hình như không phải người bình thường. Và bây giờ là mùa thu. Sao lại có trường học, học cách gửi kem cho mọi người? Thế là tôi không ăn kem.
Sau đó tôi phát hiện người đã ăn kem trong lớp chúng tôi. Tất cả đều trở nên kỳ lạ. Quả nhiên kem kia có vấn đề, nhưng tôi sợ mình bị phát hiện không ăn kem. Vì vậy, tôi cũng giả vờ như họ. Đây là tất cả những gì tôi có. Còn bạn thì sao? Cô ấy nói với tôi tất cả những gì cô ấy biết. Nhưng tôi mơ hồ cảm thấy có gì đó không ổn. Cuối cùng tôi vẫn không nói cho cô ta biết những quy tắc đó. Chỉ nói với cô ta một số thứ vô dụng. Cuối cùng sắp đến giờ học rồi. Cô ấy bảo tôi sẽ gặp tôi lúc 12 giờ đêm nay. Tôi còn nghi ngờ hơn. Tại sao phải là 12 giờ? Cô ấy nói với tôi là phải tắt đèn, để không bị quản lý bắt được. Sau khi nói xong, cô ta bỏ đi. Học vang lên. Tôi vội vàng quay lại lớp học. Lớp học tiếng Anh. Đây cũng là lớp mà tôi ghét nhất. Sau một thời gian trong lớp, một người phụ nữ xinh đẹp bước vào. Cho đến khi cô ấy lên bục, khi cầm phấn lên và chuẩn bị bắt đầu bài giảng, tôi mới nhận ra cô ta là giáo viên. Các bạn học tôi đọc được tên đến văn phòng tôi. Kiểm tra ngẫu nhiên nội dung hôm nay nói, các bạn có biết Trần Sở Đình không? Lý Thu Vũ, Tô Mộng Giao, Lâm Kiều Kiều. Tôi ngạc nhiên khi nghe thấy trong tên. Tôi có nên đi hay không? Giáo viên tiếng Anh lại lặp lại. Tôi cẩn thận nghe thấy Lý Thu Vũ cũng ở bên trong. Tờ giấy đó nói hắn biết tất cả, nên không thể đến văn phòng. Tôi có nên tin nữa không? Không thể quan tâm nhiều như vậy. Chắc chắn sẽ an toàn hơn nếu không đi. Vì vậy, khi tất cả họ đi, tôi ngồi yên trên ghế. Nhưng giáo viên tiếng Anh cứ nhìn chằm chằm vào tôi, nhìn chằm chằm vào trái tim tôi. Tôi phải đi với họ. Mặc dù tôi không biết Lý Thu Vũ, nhưng tất cả chúng ta đều có tên trên đồng phục. Tôi nhanh chóng tìm thấy cô ta và thuận tiện đi đến bên cạnh cô ta. Tôi kéo cô ta đi, kéo hắn và chạy rất nhanh. Sợ giáo viên tiếng Anh đuổi theo. Nửa đường trở về, hắn luôn muốn đến văn phòng, nhưng bị tôi chặn lại. Nhưng hắn đành phải quay lại lớp học. Hắn lại bắt đầu học tập cứng nhắc rồi. Đến giờ ăn rồi, tôi đến nhà ăn của trường, tìm thấy bên trong có một món gọi là sườn om. Tôi lại nhớ ra hai quy tắc trái ngược nhau trong quy tắc. Thực ra tôi tin không ăn. Vì vậy, tôi tự nhiên tránh món ăn đó. Nhưng khi tôi trở lại vị trí của mình, trong bát của tôi có thêm một món ăn. Và món này là sườn heo om. Chưa kịp nghĩ xem món ăn này ra đời như thế nào, chủ nhiệm lớp đi theo và đứng đối diện với tôi, nhìn chằm chằm vào tôi, như muốn thấy tôi ăn món đó. Hắn mới chịu rời đi. Đang nghĩ phải làm gì, một cô gái đi tới. Không biết cô ta nói gì với chủ nhiệm lớp. Chủ nhiệm lớp bị hắn ăn mất rồi. Tôi nhanh chóng đổ món ăn đó ra. Một lát sau, cô ta quay lại. Cô ấy vô tình đi ngang qua tôi. Chờ tôi ở thư viện. Một cách mơ hồ, tôi nghe thấy câu nói này. Tôi không biết liệu tôi có thể tin cô ta không. Nhưng trong lòng tôi có xu hướng không tin hơn. Tôi không tin ai cả, nhưng tôi quyết định đánh cược. Cho dù cô gái này không phải là người là để hại tôi cũng muốn thử xem. Bây giờ tôi không biết gì cả, chỉ có thể đi thử xem. Hơn nữa còn chưa đi học đêm, không có trời tối, chắc là không có gì nguy hiểm lắm đâu. Vừa đến thư viện, tôi đi vào. Khi cửa còn chưa đóng, đột nhiên có một bàn tay che miệng tôi, và tay kia khóa cửa thư viện. Rồi hắn buông tôi ra. Sau đó tôi phát hiện đó là cô gái đã cứu tôi trưa nay. Sau đó cô ấy nói với tôi xin chào. Tôi là Lý Thu Sương lớp 3 và lớp 2, chị gái của Lý Thu Vũ. Tôi không muốn biết nhiều về cô ta. Kết quả là tôi nghe thấy cái tên Lý Thu Vũ, tinh thần ngay lập tức, bởi vì trong quy tắc đã nói rõ ràng rồi, Lý Thu Vũ biết hết. Vậy có phải cô ta cũng biết không? Tôi là Hân Hân từ lớp 1 đến 3. Bạn vừa nói bạn là chị gái của Lý Thu Vũ. Tôi hỏi với giọng điệu thẩm vấn. Hắn trả lời. Tôi luôn có cảm giác cảnh giác với người lạ. Không tin hắn lắm. Hắn dường như nhìn thấy sự cảnh giác của tôi đối với hắn. Đừng sợ. Tôi không phải là quỷ. Bạn lại tìm thấy ghi chú gì phải không? Bạn nói thế. Đó là cái tôi tìm thấy trong ngăn kéo phòng học. Trên đó viết rất nhiều thứ kỳ lạ. Tôi không tin cô ta, thế là chuẩn bị tra khảo. Cô ta cố tình nói sai vị trí của tờ giấy. Vâng, tôi đã viết nó. Cô ta nói những điều vô nghĩa với vẻ mặt chân thành. Hắn quả nhiên đang nói dối. Không có ghi chú nào trong ngăn kéo cả. Tôi tìm thấy cái này trong nhà vệ sinh. Tôi càng không thể tin cô ta. Ngôi trường này do bố mẹ Lý Thu Vũ sáng lập. Bố mẹ tôi chót rồi. Sau đó tôi được bố mẹ Lý Thu Vũ nhận nuôi. Lý Thu Vũ là con gái ruột của họ. Tôi chỉ là con gái nuôi của họ. Nhưng họ đối xử với tôi rất tốt. Thu Vũ cũng đối xử với tôi rất tốt. Tôi mới học trung học cơ sở khi họ thành lập. Khoảng thời gian năm thứ 3 của tôi, bố mẹ tôi mất rồi. Tôi cũng không biết nguyên nhân là gì. Trường trung học này, bố mẹ tôi giao cho một người đàn ông. Tôi không biết anh ta, chưa từng nghe cha mẹ nhắc đến. Sau đó năm thứ nhất tôi đến trường này. Tính cách của tôi tương đối sống động. Sau đó tôi dần nhận ra có gì đó không ổn. Tôi bắt đầu phát hiện, đây không còn là trường cũ nữa. Ở đây hình như thay đổi rồi. Ở đây yên tĩnh. Thật kỳ lạ. Giáo viên cũng cảm thấy ngày càng bất thường. Vì vậy, tôi bắt đầu nghiêm túc điều tra nơi này. Sau đó tôi phát hiện ra rất nhiều điều kỳ lạ. Nhưng tôi cũng muốn giúp nhiều người trốn thoát hơn. Và tôi đã viết ra ghi chú đó.
Nội dung cụ thể tôi không nhớ rõ nữa. Bây giờ tôi đã học năm thứ 3 rồi, tôi vẫn đang tiếp tục điều tra. Bởi vì nếu không kiểm tra, tôi sợ chúng ta sẽ mất mạng. Bởi vì trường này có tỷ lệ tốt nghiệp 90%. Nhưng mà đi vào đều là một đám con trai cứng đầu. Làm sao có thể tăng nhiều như vậy chỉ trong 3 năm? Vì vậy, tôi đoán họ tốt nghiệp không phải là tốt nghiệp thực sự. Nó bị thay thế. Em gái tôi nên biết điều gì đó. Tôi nghiêm túc cân nhắc lời nói của cô ta. Có lẽ cô ta nói nửa thật nửa giả, nhưng chắc chắn sẽ không đúng tất cả. Rất có thể là đang nói dối tôi. Dù sao vì chuyện ghi chú, tôi không còn tin cô ta nữa. Vậy bạn nói đi, em gái bạn biết chuyện gì đang xảy ra? Và tại sao em gái của bạn lại ở với tôi cùng một lớp? Nếu cô ta biết tất cả, sao lại còn đến đây? Tại sao vẫn bị nhiễm? Tôi lại hỏi. Bố mẹ ngày trước cái chết kỳ lạ. Bố mẹ cùng em gái một mình đến một nơi. Nói gì đó. Tôi đoán cô ta biết gì. Thực ra em gái tôi và tôi đều không phải là lớp này. Nhưng không biết tại sao, tôi là người duy nhất bị mắc kẹt trong vòng lặp. Đây là vòng lặp thứ 3 của tôi. Không biết vì sao lại đột nhiên xuất hiện bạn. Sau đó tôi mới phát hiện ra sự khác biệt của bạn. Vì vậy, tôi muốn cùng bạn cứu họ. Tôi lặng lẽ nhìn hắn. Tôi vẫn không tin cô ta. Và giữa những lời nói của cô ấy, quan sát thư viện, đột nhiên tôi nhìn thấy một góc hình như có một đôi mắt. Chỉ trong nháy mắt, tôi đã nhận ra đôi mắt đó. Đó là của hiệu trưởng. Đột nhiên hắn nhìn thời gian. Hắn lo lắng nói, chúng tôi đã ở thư viện hơn 20 phút rồi. Phải ra ngoài. Sao không hỏi hắn? Thư viện an toàn. Quỷ không vào được. Nhưng nếu thời gian ở trong thư viện hơn nửa giờ, tất cả quỷ sẽ tự động tụ tập ở đây. Và cô ấy nói cô ấy kéo tôi ra khỏi thư viện, ra khỏi cửa. Cô ta bỏ đi mà không nhìn lại. Bây giờ tôi lại nhớ đến đôi mắt đó, làm tôi sợ. Tôi có một ý tưởng táo bạo trong đầu. Đây không phải là hiệu trưởng phải không? Sau đó tôi đi sờ sờ cửa. Cửa có bảng hiệu thư viện. Chạm vào vết khắc bằng dao. Văn phòng hiệu trưởng chính thức của trường. Cho nên nói cô gái kia cố ý nói dối tôi. Chuyện này kết thúc rồi. Theo quy định thì không được đến gần phòng hiệu trưởng. Và tôi đã vào. Xem ra tối nay chỉ có thể làm theo quy tắc nói. Sau buổi tối tự học, tôi chạy về ký túc xá. Bởi vì tôi phải đến ký túc xá trước 8:50.